Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ món bánh hấp bằng bột gạo. Vỏ bánh mình làm bằng bột gạo nhưng mà nó rất là dẻo luôn. Ăn cảm giác nó không có ngán. Với cái bánh này thì mình hấp có 10 phút mình đã có cái bánh cực kỳ ngon luôn. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Ở đây mình có mấy củ hành tím với hành lá. Bây giờ thì mình sẽ đi phi cái hành tím này lên trước. Cho một ít dầu ăn vô trong cho nồi. Thử dầu đã nóng rồi mình cho hành vô. Hành nó vừa vàng tới thì mình tắt bếp, mình vớt cái hành này ra. Mình tận dụng cái dầu hành này, mình làm một chén hành lá phi luôn. Trong cái hành lá này thì mình đã thêm tí xíu hạt nêm vô. Nhà mình ít người cho nên làm cái gì cũng có một tí xíu Nguyên liệu ở đây thì mình có 200g bột gạo, 500ml nước. Nhân bánh thì mình có 200g thịt nạc xay, 50g củ sắn. Củ sắn là củ này nè. Ở ngoài Bắc người ta kêu củ này là củ đậu 3 tay nấm mèo mình ngâm nở, mình sắc hạt lựu luôn. 3 củ hành tím và 1 cọng hành lá. Tại mình thích ăn củ sắn thì mình để củ sắn vô cho nó giòn, chứ cô bác không có thích thì mình khỏi cho nha. Và một ít gia vị nêm thông thường. Mình làm tới đâu thì mình sẽ chia sẻ cùng với cô bác anh chị tới đó nha. Bây giờ thì mình sẽ đi xào nhân. Mình cho một tí xíu dầu ăn vô trong chảo để mình phi hành lên cho thơm. Khoảng chừng 1 muỗng ăn cơm dầu ô liu. Cho tí xíu hành băm nhuyễn vô. Hành thơm vàng thì mình cho thịt nạc xay vô. Mình nêm gia vị vô trong cái phần thịt xay này. Mình cho một tí xíu hạt nêm, một tí xíu muối, một chút đường, tí xíu nước mắm để cho cái nhân bánh nó thơm, một chút thôi. Cô bác anh chị nêm theo khẩu vị của nhà mình. Nêm cho vừa ăn cái phần nhân này. Cho nấm mèo băm nhuyễn nè, với lại củ sắn mình cho vô mình xào luôn. Mình xào lên cho cái phần nhân này nó chín luôn nha. Nhân này cô bác anh chị mình thích ăn tôm thì mình cho tôm vô mình xào cũng ngon lắm. Mình xào nhân đã chín rồi mình cho hành lá vô. Cho một tí xíu hành phi vô luôn. Thêm một ít tiêu xay. Cái nhân của mình nó rất là ngon luôn nè. Cô bác thích ăn nấm mèo nhiều thì mình cho thêm nấm mèo. Cái này mình làm có mấy tay nấm mèo thôi Làm nhân xong rồi, bây giờ thì mình sẽ đi làm bột. Ở đây mình có 500ml nước lạnh. Mình cho vô trong nồi nè, để mình đi lấy chùng bột Mình cho phân nửa bột này vô. Phần bột này là 200g. Mình sẽ cho phân nửa bột vô trong cái nồi nước lạnh luôn. Nước còn lạnh mình cho vô. Mình khuấy cho cái bột này nó tan ra. Nhưng mình lấy chùng bột mình làm bằng bột gạo, mình lấy chùng gì nè, cái bột của mình nó dẻo lắm. Khi nước nó còn lạnh cô bác anh chị mình cho bột vô thì mình khuấy gì nè, cái bột nó mới tan ra đều. Nếu như nước nóng mình cho vô thì cái bột của mình nó chín liền nó sẽ dễ bị ốc trâu. Lúc đó mình khó nhồi hơn. Mình làm gì thì mình nhồi nó dễ. Mình nấu nó sôi lên là cái bột của mình nó đặc lại cái gì, nó đặc giống như hồ vậy nè. Nó đặc cái gì thì cô bác anh chị mình tắt bếp được rồi. Còn nóng gì thì cô bác anh chị mình cho cái phần bột còn lại vô. Mình cho từ từ vô. Bây giờ nó còn nóng cho nên mình dùng cái muỗng để mình trộn. Để cho mình trộn gì nè, tí xíu nữa nó nguội lại thì mình dùng tay để mình nhồi lại. Cái bột gạo này là loại bột gạo mịn cứ cho từ từ vô. Mình làm gì cái bột của mình nó dẻo giống như nếp luôn để bánh qua ngày hôm sau nó cũng mềm chứ nó không có bị cứng. Cho hết cái bột này vô. 200g bột gạo này là mình dùng 500ml nước mình nhồi 500ml nước là vừa tay luôn Mình trộn cái bột này lại đều hết cái bột khô rồi thì cô bác anh chị mình cho tí xíu dầu hành vô trong cái thau này nè. Cái dầu lúc nãy mình phi hành đó, hoặc là dầu ăn bình thường cũng được. Mình thoa cái dầu ăn này trong vòng cái tô này để tí xíu nữa mình nhồi bột nó không có bị dính.
Mình cho cái bột này ra cái tô. Cô bác anh chị mình đeo cái bao tay á, mình nhồi cái bột này nó không có bị dính với cái thau, không có bị dính tay. Bột nhà mình mua cái loại bột mới á, nó hơi nhão thì cô bác cho thêm tí xíu bột khô vô nữa nha, tí xíu bột gạo khô á. Còn cái bột này á, mình làm là vừa đúng luôn nè, không có thêm nước hay là thêm bột gì nữa hết. Nó dẻo làm gì nè. Ở dưới cái sửng hấp á, thì mình lót cái miếng giấy như vậy nè, hoặc là cô bác anh chị có lá chuối thì mình lót lá chuối, hay là giấy nến cũng được. Tí xíu nữa mình lấy bánh ra cho nó dễ. Bây giờ thì mình sẽ đi bắt bánh. Mình cứ bắt một miếng giống như là mình làm là chè trôi nước vậy đó. Nếu như thích ăn cái bánh nó dày á, thì mình làm bột nhiều tí, rồi mình cho nhân vô. Cho nhân vô chính giữa vậy nè. Làm cái bánh nó bự á, thì cái nhân được nhiều. Xong rồi mình cứ túm lại. Bánh này thì mình thích ăn cái vỏ bánh nó dày dày tí xíu. Xong rồi thì mình sẽ xe tròn lại. Xong rồi mình cho vào trong sửng luôn. Cái sửng của mình nhỏ cho nên nó mình hấp được lần có 4 tới 5 cái thôi. Tiếp tục thì mình sẽ đi bắt bột tiếp. Mình cho nhân vô. Mình làm cái bánh này nó bự á, cho nên nó là mỗi cái bánh mình làm được tới 2 muỗng nhân lận. Vậy thì mình cứ túm lại. Cái tay thì mình cứ giữ cái nhân lại vậy nè. Mình dễ gói lại lắm. Dễ hơn làm chè trôi nước luôn á. Mình xe cho nó tròn, cho nó bóng cái bánh lại. Hai 200g bột này mình làm có 7 cái bánh nè. Cái nào cái nấy nó bự cũng gần bằng cái chén luôn á. Bự hơn bằng 2 cái trứng gà luôn. Mình sẽ cho bánh đi hấp luôn nha. Mình lấy cái miếng vải hay cái khăn gì nè, mình đậy lên trên cái nắp nha. Tí xíu nữa mình hấp cái mồ hôi nó không có bị rớt xuống với cái bánh. Mình mở lửa vừa thôi, mình tính từ nước sôi thì mình hấp cái bánh này 10 phút nha. Sau 10 phút rồi, bánh của mình bây giờ cũng đã chín rồi. Mình sẽ dỡ nắp ra nha. Wow. Ôi cái bánh nè, cái bột chứ nó trong lại á. Như vậy thì bánh của mình đã chín rồi đó. Bánh này nhanh lắm, những cái nhân mình đã xào chín sẵn á. Lần trước mình làm bánh này mình ăn không hết á, mình để qua ngày hôm sau luôn, nó vẫn mềm cái bột á. Mình muốn ăn cho nó nóng á, cái mình đem lên mình sấy lại cái là nó nóng lại. Bây giờ thì mình sẽ lấy bánh này ra nha. Mình đã lót xà lách lên trên cái dĩa nè. Mình cho hành phi lên trên bánh nè. Nhìn cái bánh nó cực kỳ ngon luôn á. Cho thêm ngò gí lên, trang trí lên cho nó đẹp mắt. Hấp dẫn quá chừng luôn. Ở đây mình có nước mắm chua ngọt. Nước mắm chua ngọt này ở nhà mình có sẵn cho nên hôm nay mình không có làm. Nước mắm chua ngọt này thì dễ làm, cô bác anh chị nào cũng làm được hết. Bánh này thì mình ăn với nước mắm nhiều vô mới ngon. Mình để luôn trong chén nước mắm gì nè. Bánh nó rất là mềm luôn á. Mà cái bột bánh này mình ăn giống như cái bánh cuốn á. Mình ăn cảm giác nó không có ngán. Cô bác anh chị xem thấy thích hôm nào mình làm thử bằng bột gạo nha. Thật sự rất là ngon luôn á. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.